Được rồi các bạn, trong phần thứ hai của video về cách tạo meme này, chúng ta sẽ xem cách sửa các kết cấu để nhân vật của chúng ta được áp dụng các kết cấu một cách chính xác và sau đó có thể tạo tư thế, giảm số lượng đa giác và chuyển nó sang paper cursor. Được rồi, hãy xem cách thực hiện nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại. Đây là phần thứ hai của bài hướng dẫn tạo nhân vật meme bằng paper cursor. Nhớ lại lần trước trong video trước thì chúng ta đã trích xuất mô hình từ ứng dụng Mitomo thông qua Ninja Zipper và chúng ta có tất cả các tệp này. Những tệp mà chúng ta nhập vào đây trong 3DC Max bằng công cụ Ninja Zip Importer phiên bản 1U, 3 Beta 7 Alpha 2, siêu đỉnh. Được rồi, khi chúng ta đã có mô hình ở đây thì chúng ta nhận ra rằng các kết cấu trông khá tệ và tôi mặc dù đã thử nghịch các tùy chọn này nhưng không có cách nào để sắp xếp chúng tự động cả. Điều duy nhất tôi đã sửa đổi là tỷ lệ của mô hình bao gồm cả tỷ lệ của lưới Messi và UV. Tôi đặt từ 100 thành 1 để nó giảm kích thước xuống vì nếu chúng ta để ở mức 100 thì nó sẽ rất lớn. Vậy nên khi đã có mô hình ở đây thì chúng ta sẽ bắt đầu xử lý nó để sắp xếp lại các kết cấu và sau đó tạo tư thế. Điều đầu tiên chúng ta sẽ làm khi bắt đầu xử lý là quyết định bộ phận nào muốn làm việc trước. Trong trường hợp này tôi sẽ bắt đầu xử lý cái quần là cái số 34 chính là cái này. Vậy nên tôi sẽ ẩn tất cả các bộ phận khác ngoại trừ cái quần. Khi đã nhìn thấy cái quần tôi sẽ chọn nó và thấy nó được bao quanh bởi một đường viền màu xanh nước biển Ecung và ngay sau đó chúng ta sẽ đi đến. Được rồi, tùy chọn ghi là sửa đổi hoặc bộ sửa đổi Madafashi và chúng ta bấm vào đây trong danh sách bộ sửa đổi. Chúng ta kéo xuống tận phía dưới và ở phía dưới chúng ta sẽ chọn cái ghi là ấn dấp UVU, chính là cái này ấn dấp UVU. Chúng ta thấy bây giờ nó được tô bằng một đường viền màu xanh lá cây, nghĩa là chi tiết đó đã được chọn và chúng ta sẽ mở chỉnh sửa UV Editor. Ở đây chúng ta có một dạng như là lưới. Cái lưới ở đây giống như là một sự thể hiện phẳng hai chiều của mô hình 3 chiều mà chúng ta có ở đây. Vậy nên, ở đây điều đầu tiên tôi nhận thấy là các phần này đang bị dính vào nhau, giống như thể nó bị gập lại, nghĩa là giống như chúng ta chỉ đang nhìn từ phía trước. Và vì thế trước hết chúng ta phải trải phẳng chúng ra. Chúng ta sẽ chọn nó, chúng ta sẽ kéo nó ra đây và trước đó chúng ta sẽ lại gần đây, ngay phần trông có vẻ như trống rỗng này và chúng ta sẽ bấm vào đây nơi ghi check button. Chúng ta sẽ chọn kết cấu mà trong trường hợp này là của tệp kết cấu số 17. Làm sao chúng ta nhận ra đó là kết cấu đó? Bằng cách sử dụng Scene View chúng ta tìm kết cấu của cái quần. Ở đây chính là nó và chúng ta nhận ra đó là kết cấu 0170 được chữ hoặc là 0270. Vậy nên đây là kết cấu của chúng ta và chúng ta sẽ chọn nó. Ở đây chúng ta thấy kết cấu của mình được hiển thị ở đây. Và nếu muốn chúng ta cũng có thể kích hoạt cửa sổ khác này. Giờ nó không cho tôi cửa sổ khác này để xem ở đây kết cấu được lặp lại cho chúng ta. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ chọn chúng. Chúng ta tắt cái này đi và chúng ta sẽ thay đổi tỷ lệ của nó khi đã chọn toàn bộ. Toàn bộ phần lưới màu đỏ, chúng ta chỉ cần đi đến đây ở góc, bất kỳ góc nào. Và chúng ta sẽ di chuột lên trên đồng thời nhấn phím Ctrl để nó thay đổi tỷ lệ cho chúng ta, gọi là đều nhau và chúng ta không cần phải sau đó sắp xếp lại các kích thước như thế này. Lớn hơn một chút và nhìn xem ở đây ngay từ đầu đã thấy một chút thay đổi, nghĩa là đã thấy như để tôi bỏ chọn nó ở đây, ngay từ đầu đã bắt đầu thấy một chút cách kết cấu được cải thiện. Nhưng nó đang đưa ra kết cấu của cả hai mặt, vậy nên điều chúng ta phải làm là chọn phần phía trước để có thể sắp xếp nó vào kết cấu tương ứng. Điều này làm thế nào? Có vài cách nhưng cách đơn giản nhất là chọn ở đây các phần ở đây. Đối với điều này chúng ta sẽ hiển thị các đường nét. Chúng ta bấm vào đây nơi ghi Default Shading và chúng ta sẽ đặt thành efficiency và bằng cách này thì các đường nét ở đây đã được chọn, chúng đã hiển thị.
Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc chọn những cái chúng ta muốn. Phần phía trước là cái này, chúng ta nhận ra vì phần phía sau trông giống như phình ra hơn, vậy nên phần phía trước là cái này, nên chúng ta sẽ đặt góc nhìn của mình hơi nghiêng sang một bên và chúng ta sẽ chọn chúng. Và thấy rằng các phần bắt đầu được chọn, bây giờ chúng ta sẽ làm ở phía bên kia và bằng cách nhấn phím Ctrl chúng ta thực hiện cùng một thao tác, thấy rằng cần cẩn thận để không chọn bất kỳ phần nào khác ở phía bên kia. Chúng ta có thể vừa nhấn giữ phím Ctrl vừa có thể bấm chuột trái để chọn các phần còn thiếu. Ở đây, ở đây, ở đây, ở đây, ở đây, những cái này nữa và những cái này. Và thấy rằng ở đây không có phần nào khác bị chọn, nhưng chú ý chúng ta cũng phải chọn cái này ở đây và chúng ta phải chọn các phần ở phía dưới này. 1, 2, 3, 4, 5 và như vậy chúng ta đã chọn toàn bộ phần phía trước của cái quần. Chúng ta sẽ đi đến đây phần khác này, phần lưỡi hai chiều, chúng ta sẽ bấm chuột trái và chúng ta sẽ bấm vào nơi ghi đi 8x bất đại loại như là tách rời các đỉnh. Và thấy rằng ở đây đã thêm cho chúng ta một đường màu xanh lá cây khác, điều này có nghĩa là chúng đã được tách ra. Bây giờ chỉ còn lại việc lấy chúng như hiện tại và di chuyển chúng, tạm thời chúng ta sẽ để chúng ở khoảng này. Hoặc nếu muốn các bạn có thể chuyển chúng sang một ống khác để không bị quá lẫn lộn, điều đó các bạn tự quyết định. Chúng ta sẽ bỏ chọn và chúng ta cũng sẽ bỏ các đường nét để xem có một hình ảnh tốt hơn về mô hình như thế nào. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc đặt phần phía trước cái mà sẽ là cái này. Chúng ta chọn nó và đưa nó lại gần đây và chúng ta sẽ bắt đầu sửa đổi nó, gọi là theo kích thước. Một chút ở đây cho đến rìa của các túi quần. Ở đây cũng vậy, chúng ta sẽ đặt nó cho đến rìa của các túi quần. Cố gắng để nó được gọi là căn giữa. Đỉnh này ở đây, đỉnh này ở đây với cái mà sẽ là cái cúc quần, khoảng như thế này. Đây là tạm thời thôi, lát nữa chúng ta sẽ tiếp tục. Sửa đổi thêm, chúng ta sẽ tiếp tục sửa đổi chúng nhiều hơn mỗi lúc để cố gắng làm cho chúng nằm theo cách tốt nhất. Ví dụ ở đây thì chúng ta đã thấy tốt hơn một chút, thậm chí cả đường may và nếp gấp. Tôi cảm thấy chúng ta nên hạ xuống một chút khoảng như thế này, nhìn xem, và chúng ta đã thấy tốt hơn một chút rồi. Ý tưởng là làm sao cho mọi thứ khớp nhau, nghĩa là mọi thứ nằm ở đúng cách, đúng vị trí và chúng ta sẽ tiếp tục sửa đổi ở đây và bây giờ chúng ta sẽ lấy cái kia, phần phía sau và tương tự chúng ta sẽ đặt nó. Trong trường hợp cụ thể này chúng ta sẽ đặt nó ngay nơi đường may kết thúc. Đại loại như vậy. Và chúng ta cũng sẽ hạ nó xuống từ phía trên này. Như thế này và chúng ta sẽ đặt nó ở đây cạnh cái này. Tôi thấy thoải mái hơn khi đặt nó ở đây cạnh bên để xem chúng có được xếp thẳng hàng một cách chính xác không. Cái này với cái kia như thế này. Và ở đây cao hơn, đại loại thế này và chúng ta sẽ xem nó trông như thế nào đối với chúng ta. Thấy rằng nó gần như hoàn hảo ngoại trừ những nếp gấp này trông rất tệ. Chúng trông kiểu hơi tệ, vậy nên chúng ta sẽ sắp xếp lại nó và để sắp xếp những nếp gấp này. Thì điều chúng ta phải làm là cố gắng làm thẳng các đỉnh này và để làm thẳng các đỉnh này chúng ta sẽ chọn ở đây công cụ chọn đỉnh Versace Tool và chúng ta sẽ lấy từng đỉnh một. Và chúng ta sẽ đặt nó thẳng một chút và chú ý sự thay đổi ở đây khi sắp xếp.
Các đỉnh, chúng ta thấy đường nét đã trông đều nhau, nó không còn trông kiểu chữ xì xịch sắc nữa. Và đường nét trông tốt hơn nhiều đối với chúng ta, vậy nên chúng ta sẽ làm tương tự nhưng ở phía bên kia. Ok, ở đây thì chúng ta đã có đường nét rõ ràng hơn một chút, các đường nét bên ngoài đã được sắp xếp hơn, và để làm các đường nét bên trong thì bây giờ đến lượt làm từ bên trong ở những chỗ khác này. Ok, ở đây chúng ta cũng thấy các đường may trông đều nhau ở tất cả các phía của cái quần. Ở phần phía dưới, các đường may ở phần phía dưới và mọi thứ, và như các bạn thấy nó không quá khó. Để có thể sắp xếp các kết cấu đúng không, bây giờ những gì còn lại là đi sắp xếp từng bộ phận. Đối với điều đó thì chúng ta hãy làm ơn đóng phần này lại và chúng ta sẽ chọn một chi tiết khác trong mô hình của mình. Trong trường hợp này nó sẽ là cái mũi, không phải cái này, khuôn mặt. Bây giờ tôi sẽ làm cái áo thun của chúng ta ở đây. Tạm thời chúng ta sẽ giấu cái quần đi và chúng ta sẽ làm. Thực hiện chính xác cùng một thao tác ngoại trừ ở đây có một chút khác biệt. Tương tự chúng ta sẽ chọn chi tiết của mình để, nếu các bạn có sự thắc mắc này, các bạn nhận ra. Rằng tôi khi ở đây trong danh sách bộ sửa đổi thì không thể chọn chi tiết và chúng ta sẽ làm. Chính xác cùng một thao tác ngoại trừ có một điểm khác biệt. Chúng ta thấy ở đây thậm chí một phần của các cánh tay ở đây trong những cái này đang chiếm chỗ cho những cái sẽ trở thành kết cấu quả áo thun. Điều này là không đúng, vậy nên chúng ta sẽ tách các cánh tay này và cổ áo ra khỏi áo thun. Để làm việc đó chúng ta sẽ đặt ở đây và chúng ta sẽ chọn bây giờ là đối tượng của mình và chúng ta sẽ đặt thành chuyển đổi thành Editable Messi, xin lỗi chuyển thành Editable Valley. Một khi đã có nó ở dạng Editable Valley chúng ta đảm bảo để nó ở đây trong phần chọn Valley Gun. Để cái này được kích hoạt và chúng ta sẽ chọn các phần của cánh tay sẽ là những cái đó. Chúng ta nhớ lại bằng phím Ctrl một lần nữa ở đây và những cái khác này. Một khi đã chọn 3 chi tiết này, chúng ta sẽ bấm vào đây ở dưới. Chúng ta sẽ bấm vào đây ở dưới. Nơi ghi Ditan, nó sẽ hỏi chúng ta có muốn làm nó ngắt kết nối thành một đối tượng mới không và chúng ta trả lời là có. Nó sẽ nói là sẽ thực hiện việc đi tăng thành đối tượng số 1 và ở đây khi tắt nó đi, chúng ta thấy rằng bây giờ chúng ta có thể làm việc chỉ với cái mà sẽ là áo thun. Làm xong việc này chúng ta sẽ thực hiện chính xác cùng một thao tác như với cái quần. Để có thể tiếp tục làm việc với áo thun, chúng ta lại nhấp chuột phải một lần nữa và chúng ta sẽ đặt thành chuyển đổi thành Editable Messi. Thấy rằng nó lại được bôi bóng cho chúng ta và chúng ta sẽ làm cùng một thao tác như với cái quần. Chúng ta sẽ vào danh sách sửa đổi và chúng ta sẽ đặt thành ấn giáp UV ở đây. Chúng ta có bản đồ của mình và chúng ta sẽ mở Open UV. Editor ở đây cho đến ở dưới này là áo thun của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn nó. Chúng ta sẽ nhấp chuột phải để thay đổi tỷ lệ của nó cho nó nhỏ lại và thấy rằng ngay từ đầu tương tự nó cũng bắt đầu có hình dạng hơn. Chúng ta di chuyển nó để đưa nó lại gần phía kết cấu của mình. Và chúng ta sẽ đặt kết cấu của mình. Nhớ lại cách làm như thế nào. Chúng ta sẽ xem đầu là kết cấu của áo thun. Trong trường hợp này là cái 160 và chúng ta sẽ bấm vào đây ở Checker Button và chúng ta sẽ đặt kết cấu 160 chính là cái này ở đây và ở đây xuất hiện kết cấu của chúng ta đúng không? Chúng ta có thể sửa đổi kích thước của cửa sổ này để làm việc theo cách tốt hơn và ở đây xuất hiện một vấn đề nhỏ khác và vấn đề là các chi tiết đang gọi là được sắp xếp giống như. Nếu chúng bị trải phẳng ra, có nghĩa là chúng kiểu hơi lạ, vậy nên chúng ta sẽ xoay cái này thẳng và chúng ta sẽ đặt nó thành flip vertical lật theo chiều dọc và chúng ta đã có nó. À không, nhưng nếu nó bị ngược vì kết cấu của chúng ta bị ngược, vậy nên nếu chúng ta có nó đúng theo chiều dọc và chúng ta sẽ cố gắng sắp xếp nó và để có một sự hình dung tốt hơn về các chi tiết thì lần này chúng ta sẽ chọn cái này, cái mà giống như.
là chọn theo mặt facie và cái khối lập phương này là theo phần tử element, chúng ta sẽ đặt ở đây. Và thấy rằng chỉ có phần tử này được chọn cho chúng ta sẽ đi tách chúng ra. Thực ra có vài cách để làm việc đó. Ở đây chúng ta tách nó ra, ở đây tôi muốn chỉ ra cho các bạn phương pháp khác này để các bạn thấy cái khác. Mà các bạn thấy chúng ta chọn nó theo cách khác, vậy nên thực ra có vài cách để làm việc đó. Vậy nên đó là lý do tôi đang cố gắng chứng minh cho các bạn thấy các phương pháp khác nhau ở các chi tiết này, cái mà chúng ta thấy rằng chúng đã giống như bị gặp lại, giống như là đã có hình dạng. Những gì chúng ta có thể thử là thực hiện một việc chải phẳng, cái mà chúng ta làm với nút này và thấy rằng bây giờ nó đưa ra cho chúng ta các chi tiết theo một cách tốt hơn, ở đây tốt hơn một chút, cái chính là xem theo cách nào thì nó phù hợp, nó sắp xếp các chi tiết tốt hơn cho chúng ta để chúng ta có thể xử lý chúng thoải mái hơn một chút. Khi chọn cái này chúng ta nhận ra rằng đây chính xác là phần phía trước, vậy nên chúng ta sẽ lấy nó vào tương, tự như lần trước chúng ta sẽ xoay nó bằng cách nhấp chuột phải chúng ta bấm vào đây ở xoay dấu tết và chúng ta sẽ xoay nó theo cách chính xác khoảng đó và bây giờ chúng ta sẽ di chuyển nó và ở đây chúng ta sẽ làm chính xác giống như lần trước. Chúng ta sẽ thay đổi tỷ lệ của nó như thế này. Nó là khoảng cho đến đây. Đại khái thế. Chúng ta thấy phần trung tâm và tương tự chúng ta có thể đi. Chúng ta có thể bấm vào đây nơi ghi Forlifugissimo và ở đây chúng ta sẽ bắt đầu đặt nó theo một cách thích hợp hơn. Và ở đây chúng ta đã có áo thun hầu như là như vậy, ít nhất là phần phía trước hoặc ở đây. Chờ chút, ở đây hơi bị lỗi một chút. Và xong, ở đây đã gần như ổn. Hầu như là đã xong phần mặt trước và mặt sau của áo thun. Được hoàn thành, chúng đã ở đó một chút, gọi là đã được sắp xếp tốt hơn và bây giờ chúng ta sẽ lo liệu các chi tiết khác. Ok, và ở đây thì chúng ta đã hoàn thành xong cái áo thun. Điều này thực sự sẽ phụ thuộc rất nhiều và phần lớn vào việc các bạn muốn làm công việc đó như thế nào, các bạn bỏ ra bao nhiêu công sức trong việc sắp xếp các kết cấu. Đối với tôi dường như cho mục đích của chúng ta như thế này là quá đủ rồi. Vậy nên bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với cái này. Chúng ta đã có thể đóng lại và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với ở đây. Nhìn xem, chúng ta có thể thấy cái quần với áo thun bắt đầu trông như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với đôi giày thể thao. Nó chính xác là cùng một quy trình. Và để tiếp tục lại nó, khi đã chọn đối tượng, chúng ta sẽ đi áp dụng bộ sửa đổi. Cuốn dấp review. Ok các bạn, ở đây thì tôi đã sắp xếp xong một chiếc giày thể thao và chiếc này và tôi đã làm nó theo một cách nhanh hơn một chút. Đối với điều này chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ chọn ở phần các mặt và chúng ta sẽ nhấn vào cái này ở đây, biểu tượng này ở đây nơi ghi Exiblat, cái ghi là Flatten. BC Muting G giúp hoặc cái ở ngay bên cạnh. Một khi nó đã định hình cho chúng ta hình dáng như nó phải có, những gì chúng ta sẽ làm là chúng ta sẽ định vị nó. Trước hết chúng ta sẽ xoay nó. Đại khái vậy và bây giờ chúng ta sẽ thay đổi tỷ lệ của nó một chút. Đại khái là nó giống với cái ở dưới đây hơn. Chúng ta sẽ tăng tỷ lệ của nó lên một chút nữa. Và ở đó, cái đó thì các bạn sẽ tự căn chỉnh đúng không? Chúng ta sẽ đặt nó ở đây lên trên.
Cái này, khoảng thế này và chúng ta sẽ nhận thấy rằng hầu như nó đã sắp xếp cho chúng ta toàn bộ. Phần cạnh bên của chiếc giày thể thao ở đây, chỉ có điều là ở đây chúng ta sẽ cho nó theo hình dạng này, hãy nhớ. Rằng chúng ta có thể đặt nó ở đây ở dạng các điểm con để chúng ta có một tầm nhìn tốt hơn và ở đó đại khái đã có hình dạng như các bạn thấy ở đây, các dây giày bị biến dạng khi chúng ta cố gắng sắp xếp chúng. Vì vậy tôi bị thiếu một chút ở phía bên này, để tôi xem và như các bạn thấy thì ở đây. Hiển thị chi tiết này bị tách rời đúng không? Vậy nên điều chúng ta sẽ làm là chúng ta sẽ chọn bằng cách bỏ cái này khỏi tất cả các mặt. Chúng ta sẽ chỉ chọn các mặt này cái mà chúng ta muốn tách ra, gọi là chúng ta sẽ đặt là cái này, là cái này, cái này, cái này, cái này, cái này, cái này. Cái này, cái này và cái này, và cái này, cái này và cái này, những cái này, đây là các mặt mà chúng ta muốn tách ra, vậy nên chúng ta sẽ lấy chúng và chúng ta sẽ kéo chúng ra. Xin lỗi, trước hết chúng ta sẽ nhấp chuột phải và chúng ta sẽ đặt giống như lần trước đi tán ếch vất và bây giờ đúng là chúng ta sẽ kéo chúng ta sẽ tạm thời để chúng ở đây và chúng ta sẽ nhấn lại cái nút này giống như là nếu chày phẳng chúng ra và bây giờ chỉ còn lại việc thay đổi tỷ lệ của nó theo kích thước bất kỳ và tốt trong trường hợp này. Lật nó theo chiều dọc để chúng ta có kích thước chính xác. Chúng ta sẽ dựa vào đây dựa trên cái này để chúng có cùng kích thước và nó sẽ là thứ gì đó như thế này và chúng ta đặt nó vào nơi có dây giày của chiếc giày này và bây giờ là cái cuối cùng, cái chi tiết cuối cùng sẽ là cái này, chi tiết cuối cùng sẽ chính là cái khác này mà chúng ta thừa ra ở đây, chúng ta sẽ đặt nó vào nơi tương ứng là ở phần này ở đây và ở đây chúng ta thấy rằng nó đã được đặt cho chúng ta. Cái này, bây giờ sẽ chỉ là việc căn giữa nó một chút. Xin lỗi là tôi đã chọn cái này, được rồi mà không chọn toàn bộ chi tiết với các điểm và bây giờ sẽ chỉ là việc sắp xếp nó và căn giữa nó tốt hơn một chút và như các bạn thấy nó là một cách nhanh hơn để sắp xếp các kết cấu. Vậy nên ở đây chúng ta đã có thể đóng cái này lại và chúng ta có thể đi đến mô hình của mình để xem nó diễn ra như thế nào và ở đây chúng ta thấy rằng cái này đã có hình dạng tốt hơn, mô hình, các kết cấu đang được sắp xếp. Cái này chúng ta sẽ sửa đổi khi chúng ta đã có mọi thứ được tạo kết cấu tốt, chúng ta sẽ bắt đầu làm việc với các bộ phận này. Vậy nên ở đây hầu như chúng ta đã có tất cả các kết cấu được hoàn thành, tốt, sẽ thiếu những cái của cánh tay, phần đầu, cái này là cái gì, đây là tóc. Chúng ta cũng sẽ làm phần tóc tương tự, cùng một quy trình xong, ở đây như các bạn thấy thì tôi đã làm xong phần tóc và nó đã lấy kết cấu, hơi có một vài lỗi ở chỗ này chỗ kia. Những cái đó sau này tôi sẽ sửa chúng từ một phần mềm khác nhưng đại khái nó là như vậy. Ok, cho đến đây chúng ta đã áp dụng các kết cấu của tóc, quần áo và giày dép. Những cái trở thành kết cấu của khuôn mặt, mũi và cánh tay, chúng ta sẽ áp dụng chúng trực tiếp từ Metascoping. Lát nữa tôi sẽ nói cho các bạn biết tại sao và ở đây điều duy nhất còn lại sẽ là xuất mô hình ra. Chúng ta sẽ bấm vào Fun và chúng ta sẽ bấm vào Export. Chúng ta bấm Export và chúng ta sẽ chọn tệp Fbiếc. Chúng ta sẽ lưu nó trong cùng thư mục đó, nơi chúng ta có để nó lưu các kết cấu cho chúng ta. Đó là trong máy tính này ổ đĩa cục bộ C, người dùng, trong dây câu và tôi ở đây sẽ đặt ví dụ đặt là mi, ra, xua. Và tôi sẽ lưu nó, ở đây nó đang hỏi tôi muốn bao gồm những gì, tôi muốn bao gồm cái, điều duy nhất. Chúng ta phải chọn là loại bỏ các đèn chiếu sáng đi, chúng ta cũng sẽ loại bỏ các camera, các hoạt ảnh,
Chúng ta không có bất kỳ hoạt ảnh nào, chúng ta cũng không có âm thanh. Ở đây trong phần chung chúng ta sẽ đặt rằng chúng ta muốn giữ lại cái này, chúng ta để nó nguyên như hiện tại và chúng ta nhấn OK, nó đang nói với chúng ta rằng một vật liệu được, vâng chúng ta sẽ nhấn OK. OK một khi đã xuất mô hình của mình ra chúng ta sẽ tìm nó trong thư mục của thư mục mà chúng ta đã đặt và chúng ta sẽ mở nó, trong trường hợp của tôi là mở bằng Metacircle In, chỉ đơn giản là OK và chúng ta thấy rằng chúng ta đã có mô hình với các kết cấu được sắp xếp. Ít nhất chúng ta đã có khi sử dụng Photoshop, nếu nó có thể được thực hiện từ chính 3DC Max nhưng sự thật là nó trông có vẻ rắc rối hơn. Vậy nên cái này thực sự vì chúng là các kết cấu không cần phải sửa đổi quá nhiều, chúng ta sẽ áp dụng chúng trực tiếp từ meter. Vậy nên chúng ta sẽ đợi cho đến khi Photoshop mở ra. Một khi ở đây trong Photoshop chúng ta sẽ tạo một tài liệu mới. Chúng ta sẽ làm nó, tôi không biết, gọi là kích thước giấy viết thư letter chassis. Chúng ta sẽ bị thừa không gian, thực tế chúng ta sẽ hướng tới trình xem của mình là Scene View. Chúng ta sẽ chọn hình ảnh và chúng ta sẽ bấm vào đây nơi ghi công cụ và xuất Export. Chúng ta sẽ chọn định dạng cái mà chúng ta muốn xuất nó sang và tăng tất cả chất lượng lên. Bây giờ chỉ còn việc chúng ta sẽ lưu nó ở ngay trong thư mục này nhưng lần này sẽ là định dạng, ghi thì ghi OK và bây giờ chúng ta sẽ hướng tới thư mục. Ở quanh đây chúng ta phải có nó và chúng ta có thể sắp xếp chúng theo loại tệp. Ghi ở đây chúng ta có nó bị lạc ở đó, chúng ta sẽ đặt nó vào trong Photoshop của mình và chúng ta thấy rằng chúng ta sẽ sao chép nó. Tốt, chúng ta sẽ nhân bản nó, chúng ta chọn nó ở đây. Chúng ta sẽ Jassy lớp này, Jassy layer. Chúng ta sẽ nhấp chuột phải Jassy lên và sau đó chúng ta sẽ nhân bản lớp đó OK và sau đó cái này chúng ta sẽ đảo ngược nó, lật theo chiều ngang Flip Horizontal và chúng ta sẽ đặt nó rất sát để không bị để lại cái đường ở giữa đó. OK một khi chúng ta đã liên kết. Hai phần này lại với nhau, lần này chúng ta sẽ hướng tới Ginger Zipper bởi vì tôi gặp vấn đề với nó. Và cái này, các kết cấu ở định dạng, Pagagon không xuất ra cho tôi theo cách chính xác, vậy nên nếu các bạn có thể thử, nếu nó xuất ra tốt cho các bạn thì cứ tiếp tục, nếu không thì tôi thích làm nó từ NoCC hơn. Chọn kết cấu của khuôn mặt mà trong trường hợp này là cái 280, tìm cái 280 nó ở đây tôi sẽ nhấp. Chuột phải vào đây tôi sẽ chọn Export và tôi sẽ chọn ở đây nơi ghi Pagagon và tôi sẽ bấm vào Export. Mà không di chuyển tuyệt đối bất kỳ thứ gì khác và tốt. Bây giờ tôi sẽ hướng tới thư mục của mình, tôi nhận ra rằng ở đây tôi có nó và tôi sẽ kéo nó vào Photoshop. Ở đây tôi đã có nó rồi, tôi sẽ chỉ cố gắng cần dựa nó tốt nhất có thể, đại khái như khoảng ở đó và tôi sẽ đặt nó theo cách này. Tôi đã làm xong kết cấu của mình, khuôn mặt của mình. Bây giờ đơn giản là tôi sẽ xóa nó đi, tôi sẽ xóa cái phần màu trắng. Xin lỗi cái này ở đây phần nền tôi sẽ loại bỏ nó đi. Và tôi sẽ cắt hình ảnh của mình, cắt thêm một chút nữa. Bây giờ tôi chỉ còn việc xuất nó ra, tôi sẽ xuất nó. Tôi sẽ lưu nó dưới dạng GPG. Tôi sẽ đặt nó ở màn hình chính desktop và tôi sẽ đặt tên là khuôn mặt. Và tôi sẽ lưu nó dưới dạng GPG và tôi có nó rồi. Bây giờ nó đã xuất cho tôi kết cấu của khuôn mặt. Bây giờ những gì tiếp theo bây giờ là cái này, sắp xếp lại nó cho các cánh tay và khuôn mặt. Chúng ta nhớ lại rằng chúng nằm ở đối tượng 1 và trong S136U, vậy nên chúng ta sẽ tô màu tất cả những thứ khác và chúng ta sẽ bắt đầu trước tiên với các cánh tay. Đối với việc đó chúng ta sẽ tận dụng tệp mà chúng ta đã tạo trước đó trong Photoshop. Chúng ta sẽ bấm vào đây ở vật liệu mới Numerian và chúng ta sẽ tạo vật liệu mới này với cái mà chúng ta đã để ở desktop. Bây giờ với công cụ vật liệu Multi-Gen Tool thì chúng ta sẽ đặt cho nó áp dụng vật liệu lên tất cả các mặt. Như các bạn thấy các cánh tay đã được áp dụng và chúng ta sẽ áp dụng cái này cho nó.
Ở đây thì chúng ta có một sự không nhất quán ở phần này, nhưng lát nữa chúng ta sẽ sửa nó. Chúng ta sẽ định vị trong tab của Mapping và trong Mapping chúng ta sẽ bấm vào chọn. Như các bạn thấy ở đây chúng ta có bản đồ của mình, chúng ta sẽ nhấn tab X văn này để chọn tất cả. Tất cả chúng ta sẽ xoay phần lựa chọn của mình, chúng ta sẽ quay ngược nó lại hoàn toàn. Trước hết là đặt nó thẳng, chúng ta có thể được trợ giúp bằng phím Shift để nó nằm chính xác ở góc 90 độ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển nó. Tốt, trước hết chúng ta sẽ thay đổi tỷ lệ của nó. Tương tự với phím Shift nó giữ cho chúng ta một tỷ lệ chính xác. Chúng ta sẽ thay đổi tỷ lệ của cái này và bây giờ chúng ta sẽ di chuyển nó. Bây giờ sẽ chỉ còn việc, gọi là cố gắng sắp xếp nó tốt nhất có thể. Ở đây tôi cảm thấy nó rất nhỏ, vậy nên chúng ta sẽ lại thay đổi tỷ lệ một lần nữa. Chúng ta sẽ hỗ trợ bằng cách hiển thị các bộ phận khác. Để xem tỷ lệ của nó phải còn lại ở kích thước nào, chúng ta sẽ chọn ở đây phần tỷ lệ siken. Và bây giờ chúng ta sẽ nhấn Shift và thấy rằng chúng ta làm hình ảnh càng nhỏ. Thì nó càng trở nên lớn hơn ở trên khuôn mặt. Tôi cảm thấy nó vẫn còn thiếu một chút, vậy nên chúng ta sẽ lại thay đổi tỷ lệ nó thêm một chút nữa. Khi ở đây thì phần này đại khái đã ổn ngoại trừ cái khác này. Vậy, cái này phần này cái đó chúng ta có nó ở đây trong kết cấu kia. Nơi có, hình như là cái 190. Trong kết cấu này là nơi chúng ta có phần này, vậy nên tương tự chúng ta sẽ cố gắng. Để áp dụng nó theo cách chính xác, chúng ta sẽ chọn toàn bộ lớp này và bây giờ đúng vậy thì chúng ta sẽ cố gắng sắp xếp nó theo cách chính xác, tương tự chúng ta sẽ thực hiện một việc thay đổi tỷ lệ. Đấy rồi, và ở đây thay vì liên kết phần tóc thì bây giờ chúng ta chỉ để lại phần như thế. Phần như thế của cái đầu và tốt, bây giờ cái còn lại đối với chúng ta sẽ là áp dụng kết cấu tương tự cho cái mũi và như một chi tiết cuối cùng thì chỉ còn lại việc sửa cái nhỏ này. Gọi là ông vuông ở đây, chúng ta sẽ chiếm dụng. Tốt, chúng ta sẽ đi vào kết cấu tương ứng. Ở đây trong mapping ở kết cấu tương ứng cái mà là, cái nào nhỉ tôi nhớ xem, là cái 160 và chúng ta sẽ đi đến đây ở menu của bên, chúng ta có công cụ bên chính xác của mình và chúng ta sẽ sửa cái nhỏ này. Khoảng trống ở đây, khoảng trống nhỏ ở đây thì chúng ta sẽ sửa nó. Nếu các bạn thấy ở đây trong khi chúng ta tô màu thì tương tự nó cũng được tô màu, vậy nên chúng ta sẽ chọn màu để làm cho giống màu. Sequence chúng ta sẽ thấy rằng ở phần huyện chúng ta sẽ đặt 27, 32 và 100, vậy nên đó là huyện 27. AC 32 và bằng cách đó chúng ta sẽ làm cho giống màu cái mà chúng ta đang có ở đây, vậy nên bây giờ sẽ chỉ là việc tô màu. Ở đây trong cửa sổ này, quanh đây, và chúng ta sẽ đi tô màu. Lớn hơn để tiến triển nhanh hơn, cẩn thận để không vượt quá các đường rè để kết cấu của chúng ta không bị trông thấy là áp dụng sai, mà chúng ta có ở đây. Những gì chúng ta có thể làm là vào Photoshop và chúng ta sẽ nhấn phím mang và chúng ta có thể cho nó một chút để nó trông tốt hơn như thế này. Sẽ sao chép ở đây trong cái này để sau đó xem các giá trị của các màu sắc, vậy nên ở đây trong meter. Bằng cách này màu sắc sẽ không trông quá bị đè lên. Ở đó có vẻ như nó đã xong rồi,
Chúng ta đóng cửa sổ này lại và tốt, tạm thời thì như vậy cái này đã. Nằm ở phần lớn, ở sự hoàn toàn lớn nhất của nó được sửa chữa các kết cấu của mô hình và được rồi. Các bạn ở đây như các bạn thấy chúng ta đã có thể sửa chữa kết cấu hoàn toàn cho mô hình của mình. Bây giờ điều duy nhất còn lại sẽ là đặt xương cho nó và đặt nó sang thay đổi vị trí cho nó, đặt xương cho nó và giảm số lượng đa giác để sau đó chuyển nó sang Tepakuzu. Trong phần mô tả của video sẽ có các liên kết của các video trên kênh của tôi nơi tôi dạy cách làm việc này. Và tốt, tôi hy vọng rằng cái này các bạn đã thích nó và tận dụng để tạo mi của các bạn bằng Tepakuzu. Hẹn gặp lại lần sau. Không quên đăng ký kênh, để lại một lượt like tốt, cũng không quên cái này, theo dõi các mạng xã hội của tôi. Và tốt, chúng ta hẹn gặp lại nhau trong một video tiếp theo.